T1 là đôi chọn bên và first pick Yone cho Faker. Aurora, Kalista và Saya có vẻ như là Gen Z sẽ muốn đánh giống như là ở bên phía của BLG ngày hôm qua không? Với một cú rắc cộng với Skagner. Có thể là hai sự lựa chọn. Skagner là một con bài rất là mạnh và đây cũng là một con bài mà Canyon sử dụng rất là hiệu quả. Nó cũng sẽ hạn chế đi cái combo Yone và Skagner nhưng nó sẽ lộ ra combo Senjuani và Yone dành cho T1. Có phải là rắc không với kèo chọn mù hay sẽ là Gna dành cho Kin? Na cũng là một con mà Kin đánh rất là tín. Cờ Sante, Na, rắc đã bị ban đi rồi. Rắc bị ban đi thì còn Na thôi. Một con Na cá sấu đến từ Kin. Lựa chọn Renekton đến từ Kin. Ad cộng Senjuani, khả năng cao sẽ lựa chọn đến từ T1. Ad Renata. Wow. Họ không khóa lại Senjuani và cả Rumble, những cái lựa chọn rất là mạnh dành cho Zert và Honor. Có chọn là phối hợp tốt với lại Faker nữa. Silas đến từ Chovy. Wow. Một con bài có khả năng tạo đột biến và đẩy cánh đến từ Chovy với một con Silas. Silas cá sấu là hai đường đơn đến từ Gen Z, đội hình rất nhiều tay ngắn nhá. T1 đang có một con Reata. Đối phương là 3 con tay ngắn. Chắc chắn là ban Senju rồi. Ban Senju và một con đứng trên nữa có thể là Rumble của Zert hoặc là Na. Senjuani sẽ lựa chọn cấm đầu tiên đến từ Gen Z. Rất dễ hiểu thôi khi mà T1 họ không lựa chọn ở lượt 2, lượt 3 của mình. Blitzcrank đến từ T1. Có ban tiếp Rumble không? Cá sấu Rumble. Nhưng nếu như không ban Rumble thì đây có khả năng sẽ là một pha swap lane đến từ Gen Z khi họ có một con cá sấu có thể đánh đảo đường được. Rồi, ban Rumble. Cả hai con bài mình nói tới đều bị cấm đi là cả Rumble và Senju rồi. Thì lựa chọn cuối cùng đến từ T1 là một sự lựa chọn cấm vào xạ thủ của Pay. Hiện tại còn con gì ta? Jerry, Saya, Kalista đã bị cấm. Kai'Sa là lượt cấm cuối cùng đến từ T1. Ezreal là lượt cấm, không phải là Kai'Sa. Thì đây có thể là lựa chọn Kai'Sa dành cho Pay luôn. Hoặc là họ sẽ giấu lựa chọn xạ thủ đến cuối với một con hỗ trợ của Lehen. Đội hình của bên phía Gen Z Esports thì thực ra khả năng mở của họ là họ có thể lấy chiêu cuối của Gumayusi với một con Silas của Chovy để mở. Nhưng mà mở như vậy thì rất là hên xui và Pay quyết định là đánh Ziggs rồi. Một con Ziggs rất hiệu quả đến từ bên phía của Gen Z. T1 sẽ phải chống lại Ziggs như thế nào đây? Họ sẽ cần phải có những con bài mở giao tranh. Wukong để chống lại hay là Vi? Mình nghe Vi hợp lý hơn. Nocturne, Viego đang xoay liên tục. Javan để đóng lồng. Kha'Zix xoay rất nhiều tướng đi rừng. Vi mình nghe lựa chọn hiệu quả hơn. Vi cộng với lại Yone sẽ là combo mà T1 đánh ở ván này để chống lại Ziggs và sẽ làm con tướng đường trên. Gragas đến từ Zert. Gragas ở lựa chọn đầu tiên của Zert ở ván đấu này. Một con Gragas để phá giao tranh. Đội hình đối phương rất nhiều tay ngắn và đây có thể sẽ là tiếp tục một con tay ngắn nữa dành cho Lehen với một con bài mở Leona. Leona và Ziggs. Hợp lý rồi. I do imagine though, looking at the damage profile for T1, this is going to be the full AP variety, so maybe a little bit more carry or shutdown potential early on here. Rất tốt với một con Gragas và Yone đi mid thôi. Tôi tưởng là Gragas mid thì Gragas mid ở trường hợp này cũng ok chứ. Nhưng mà tại vì là con Yone thì nó sẽ bị sợ đảo đường anh em. Con Yone nó sẽ bị sợ đảo đường ấy. Nên là Faker sẽ đánh Yone thôi. Bởi vì T1 là đội được chọn bên. Chiếm được cái bụi bên trái đến từ bên phía của T1 mà có vẻ như họ sẽ đánh đảo đường rồi. Họ sẽ đánh đảo đường rồi. Họ đi vào rừng để cướp chim của Canyon và thông tin là có đến từ Gen Z.
Rồi, T1 sẽ đảo. T1 sẽ đảo đường ở trong cái tình huống này. Cắm hai con mắt để chắc chắn là đối phương di chuyển ở khu vực đường trên thì họ sẽ có thông tin. Rớt chạy thẳng xuống cánh dưới. Bãi chim đang được Lehen kiểm soát, chưa có mắt cắm vào. Rất nhiều ping đến từ bên phía của T1. Honor đang được giữ con bùa đỏ, được hỗ trợ để giữ con bùa đỏ này. Leona ra mid, Faker không có gì khó khăn cả, giữ lính ở một cái cự ly an toàn. Skagner cũng đang ở khu vực đường giữa với một tình huống vào để ăn chim. Gragas solo 1 đánh 2 ở cánh dưới, trong khi đó thì bên phía bên kia thì chưa ai hit kinh nghiệm ở đợt lính đường trên cả. Rớt vẫn đang cố gắng hit kinh nghiệm. Nào, hit kinh nghiệm nào Rớt. Rồi, hit tiếp một con nữa, khả năng là sẽ có cấp độ 2 tê lên trên luôn đến từ bên phía của Kin, nhưng đây là một pha mà T1 có thông tin. Cũng đã có cấp độ 2 đến từ Kin. Faker đang đẩy tốt hơn so với lại Chovy ở đường giữa. Con Gragas này của Rớt liệu có bị đai trụ hay không? Đây, cái thế này là cái thế mà bên phía của Genji có thể đai trụ ở bot. Vì lùi về, quyết định của T1 là không đai trụ cánh trên rồi. Như vậy là hai bên sẽ là an toàn đánh à. Không ai xuống đây hỗ trợ Rớt cả. Khó rồi, Rớt sẽ bị đai trụ. Chắc chắn là một tình huống đai trụ rồi. Giật trỏ trước thiên đỉnh kiếm hụt, nhưng vẫn có choáng. Rớt không thể thoát thân được rồi. Hai chủ chắc chắn là đai. Ui, nhưng mà cây điên, một chấm máu mắt tốc biến. Lùi lại một tí em, lùi lại một xíu. Rồi, tốc biến né thiên đỉnh kiếm tốt. Vẫn còn tình huống lăn bụng. Lăn thùng rượu thường đúng hơn, và một cái tele của Faker lấy hai cái tốc biến đến từ bên phía của Genji. Ok. Chậm lại. Đợi nhất Chovy bị bắt lại và không có gì xảy ra cả, chỉ đơn giản là pha trốn bắt rút lui thôi. Nhưng cái timing này thì Chovy rõ ràng đang bị thọt máu hơn so với lại Faker rồi, và có vẻ như là sâu trên sẽ thuộc về T1, còn bên trên này thì Lehen. Nên nhớ là cái rạc không tốc biến nhưng mà Lehen cũng tương tự như vậy luôn. Genji đang làm đội hình có dích và họ sẽ cần phải ăn sâu, nhưng mà T1 đang đẩy tốt hơn ở cả mid và cả top. Chovy bây giờ mới lên 6. Sau đi Honor ơi, ăn dòng triển khai luôn đến từ cây điền thì biết rằng là cánh trên phải bỏ rồi. Sẽ là một nhìn kiểm soát sâu đến từ bên phía của T1. Họ cũng đã có thông tin là đối phương đang mở rồng. Sâu 1 thuộc về Honor, chắc chắn là sẽ có cấp độ 6 trước so với lại một con Skagner bây giờ mới chỉ 4, và tình huống đai trụ fail đấy của Genji Sport ở cánh dưới nó đang cảm giác là nó đang hơi bị nặng quá rồi. I do think an early Drake for Genji is great because obviously looking at the composition, the Renekton is going to lose a lot of value as the game goes on, but Silas and Ziggs most certainly will not. Yep. Chắc chắn là pha đấy phải trừng phạt thôi. Nhưng cánh trên thì sao? Pay cấp 5, Honor cấp độ 6, Lehen có che được không đây? Giật trỏ làm choáng. Thiên đỉnh kiếm, Honor lùi ra một nhịp. Tele luôn, không, lùi về thôi. Tình huống sẽ là lùi về chứ không phải là Tele đến từ Rớt. Cái thế đường dưới đang là thế ngon đến từ Rớt với một con Reation, một đội hình bên phía của Genji đập đội hình đánh early game với một con Ziggs. T1 cái nhiệm vụ của họ chỉ là thủ thôi, cứ thủ là được các em ạ. Đã phá con mắt kiểm soát này của Genji, không có mắt mũi gì cả, 6 sâu cho T1, còn ở hướng ngược lại 1 phút nữa mới ra rồng. T1 có vẻ như sẽ ăn tầm 2 sâu và họ sẽ rút để cố gắng kiểm soát rồng 2, nó sẽ là bình hơn thay vì việc là ăn 6 sâu. Những con sâu đầu tiên với kinh nghiệm nhiều đến từ vị trí của Honor. Lehen cấp độ 6 lên bắt Faker. Faker bị ép lui rồi. T1 có vẻ như là họ vẫn đang cố gắng ham như vậy, chỉ là một pha ăn 2 sâu như mình đã đề cập là hợp lý. Ăn 2 sâu và rút là hợp lý. Không nên tham làm gì cả mà, không nên tham TP rồi, đối phương TP rồi, mình lời. Muốn đánh đến từ T1 luôn à? Đánh luôn rồi, Honor bị dồn sát thương, giam cầm quá nhiều thứ. Nhưng thùng rượu nổ vào, trốn bắt. Đánh không sao được ta.
Nằm sâu là ok rồi mà, không cần phải dướn vào đó đánh làm sao được. Đối phương có rất nhiều khả năng dốc sát thương và dồn sát thương. Nó chậm thôi, chả có gì phải vội cả. Sứ giả là mục tiêu tối thượng. Sứ giả là mục tiêu tối thượng. Mắt đằng sau không có đến từ bên phía của Gen Z. Họ sẽ phải phòng ngự cái trụ này thế nào đây. Bắt tay lùi về, cây niên di chuyển tới nhặt gạch và sau đó sẽ làm tình huống đáp. Bóc giáp cốt Keria. T1 đang phải lui về hướng sông khi mà Honor mới chỉ ăn được máu tầm 1/3 của sứ giả thôi. Sẽ hồi lại máu. Vẫn lại là tiếp tục tình huống di chuyển ở sâu, nhưng mà pha này thì rõ ràng là T1 không thể can thiệp được rồi. Họ đang mất tốc biến ở những vị trí rất quan trọng. Umayushi không có tốc biến ở trong tình huống này, cả tẩy nữa luôn. T1 vẫn buôn đánh nhau à? Hơi khó nha, mắt tầm nhìn là chưa phá hết được. Thung diệu nổ, Keria. Sao cứ dướn các em ơi, sao cứ dướn vậy? Dướn vậy, đâu cần thiết đâu. Sứ giả cộng với lại Zik thì chắc chắn là trụ rồi. Họ ấy phải bỏ chứ ta. Hai tình huống liên tục của T1 đánh mình thấy là hơi bị ấy quá. Họ đánh không được kỹ. Đáng nhẽ cái tình huống đấy phải bỏ. Phải bỏ ấy. Cái pha sâu 2 ăn xong 5 sâu cũng phải rút chứ. Nào bây giờ không, đừng vào cái thế nó phải gỡ, đừng vào cái thế nó phải gỡ. Đối phương vẫn chưa ăn được trụ mà. Zik chưa ăn được trụ đâu. Đẩy người lên cánh trên, vẫn có trụ cho Pay và đây vẫn là một con Zik thành công. Chơi rất khó chịu đến từ bên phía của Gen Z, đánh Zik vẫn rất mượt. Khó thế. Tele để có thể giữ trụ rồi. Họ có 3 tele và tiếp tục là một trụ nữa. Gen Z đang lấy tiền từ trụ để có thể snowball. Con Zik rất giàu. Để đánh lên một nhịp cánh trên, cố gắng để có thể lấy máu của trụ 2, rớt phòng ngự một mình, có TP. Nhưng sẽ là bùa đỏ bị cướp. Honor lên để có thể gỡ, nhưng mà đối phương có siêu bom địa ngục. Khó nha. Về thôi. Rồi giữ được bùa đỏ, tăng tốc pha rút lui ok. Ok, red buff. Giữ được có bùa đỏ là ok rồi. Kiểm soát lại tầm nhìn bùa đỏ cái. Mắt bùa đỏ chúng nó nhiều lắm. Leona Skarner cá sấu thì Umayushi trận này cũng rất khó chơi. Con Ash này nó là một con mà nó phụ thuộc, nó phục vụ rất là nhiều cho chiến thuật của T1 á. Đại băng tiện bắn vào cái bắt tay. Rất nhiều CC ẩm chất điên loạn thảy ra, đoạt mệnh vào, bắt lẹ thành công lè hèn rồi, mạng nên được nhường dành cho Faker. Faker ăn cái mạng này là ngon rồi. Ok, gỡ được thì lùi, các em ơi, gỡ được thì lùi. Mình vẫn phải thủ, mình vẫn phải đép. Early game của T1 rất tốt, nhưng mà đến cái giai đoạn mà con sâu 2 ấy là bắt đầu họ, tức là họ bị mất kiểm soát ấy. Họ bị đánh bị không kỹ, bị lỗi này lỗi kia. Ép Baron đến từ T1 rồi. Ping đến từ bên phía của Gen Z chắc chắn là họ biết, và Honor máu đang thấp. Chovy chắc chắn là có thông tin rồi, họ đang có một pha siêu bom để check. Nhanh té em ơi, nhanh rồi té thôi, nhanh. Ok, té thôi, té đi được không? Nào từ từ mình cầm Baron, con cá sấu khỏe. Dồn hết đam vào Lehen rồi, sát thương là thiếu đến từ rớt 1 chấm. 2 Kuma bắn đi. Lùi về một xíu.
Bình tĩnh, chậm lại, chậm lại, chậm lại, chậm lại, chậm lại. As we look here, Chovy, I imagine his job is to stall for the rest of his team to arrive, but he steps too far forward. He stays alive for a lot longer than we were expecting, but it doesn't matter. That's such a big source of damage gone. And then you see, with Zeus threatening the backline, Genji doesn't actually have any damage. Like, Keen is trying, Kenyon's trying, but it's a Skarner and a Renekton that's getting kited away. The resources are divided on two fronts with Zeus, putting that pressure on the mid lane. Meanwhile, Ash is... Chậm lại nào, cầm Baron, chậm lại các em, mình vẫn đang còn spell. Gragas thì phải đứng cạnh Ad tại vì bên kia nó mở nhanh ấy. Rồi, Ad phá hủy diệt đánh được một nhịp vào trụ đến từ Keria và lấy được 3/4 máu trụ đứng dưới, có trụ 2 cho T1. Rồi, ok. Chậm lại. Minute or so, the Baron, they weren't able to find anything. It's the setup afterwards. This team has perfected these Baron plays. Canyon! Canyon delivered. He finds an impale, but he has no friends. Ok. Diêu na luôn. Đấy con cá sấu. Đấy cá sấu. Bách. Đánh lui xíu. Đúng rồi, Guma. Ok. Vẫn còn Baron không? Hết rồi. Về các em ơi, quá lời rồi về. Về đi Faker, lấy Q3 về. Ok. The inhibitor stand, but the gold lead keeps growing. And Faker just toying with them here on this bottom side of the map. Man, it really just feels like a big swing back. So much it was give and take in this game, but now T1 are just saying that they're going to have it all. The pick potential of this roster was something we didn't get to talk a lot about, but you can see it clear as day. The Ash arrow into the Gragas ultimate makes it so difficult to protect the target that gets locked down. Lehen doing what he can to try and catch Gumayushi out, but it's just not enough. And the game is quickly snowballing in favor of T1. Mọi người. Đẩy tiếp. Ép nó phải ra khỏi rồng, để mình kiểm soát lại rồng. TP luôn đến từ Faker rồi, TP luôn đấy, bắt buộc phải có người đép. Đánh nhanh đến từ T1, mở nhanh được không ta? Bắt tay. Đó rồi. Ép ra thôi nhưng Keria thấp máu. Pha vừa rồi cá sấu của Kin không TP và như vậy là lời TP và T1 là thấy khó rồi. Ăn nhanh được không ta? Lùi lại một xíu nào. Kenyon. Keria. Bắn. Guma ơi, Guma, bắn đất cho anh, trúng nó cho anh. Hay quá, nó chết nhưng mà bay nằm xuống rồi, endgame. Không hừng, bình tĩnh thôi. Đẩy vào endgame nào. Top vào nhiều lính hơn. Kịp ta. Kịp. Ok. Bình tĩnh. Mới ván 1 bình tĩnh. Mới ván 1 chưa có gì cả, chuyển sang đội 2 đến từ T1. Chắc chắn là Smolder, Yone và Aurora là ba con bài cầm đến từ T1. Kalista, Saya và Ash đã bị cấm đi đến từ Genji. Con Ash này nó cho phép T1 kiểm soát cây niền rất là nhiều ở những cái vòng rừng đầu tiên. Mình nghĩ rằng là Genji khó chịu ở cái điểm đấy. Aurora chắc chắn là lực cấm của T1 rồi. Thì Genji first pick cái gì thôi. Mid đi đường mạnh hay Nidalee của Kenyon. Tiếp tục là Skarner. Còn vẫn là rất hiệu quả đến từ Kenyon. Mặc dù là đội thua.
Trả lời của T1 sẽ là cái gì đây? Kathleen đến từ T1 và Kindred à? Well, I mean, of course, he's going to pick a lane dominant AD carry, and the lane swap meta. I debate how effective it is. Oh my but the god! biggest surprise to me is the Kindred coming out from Owner as an answer into the Skarner. That's some shades of 2022 that I'm seeing here with the Kate and Kindred. And do note, Nidalee this time around was chắc chắn là rắc rồi. That is something that Canyon, we saw even in the series against FlyQuest, has very heavily relied upon. Kindred dành cho T1. Rắc cộng với lại Ari thì có tiếp tục là Gragas để phá giao tranh không? Đẩy đối phương ra khỏi cứu sinh. Rom đến từ T1. But if they wanted Gragas again, they had to take it right there. Gragas decent matchup into the Jax, and if you have the Kindred, you kind of want to get things that are bad guys off your Lamsor's fight to get the most value. So that could have been another great pickup. But it's going to be the Braum instead. Không phải là Galio thì sẽ bị ban Galio đấy. Chắc là combo Kindred Galio này là Gen Z họ sẽ ban Galio thôi. Lulu. Gen Z sẽ ban Galio. Gần như đến 90% là họ sẽ ban con này rồi. Chỉ bây giờ chỉ có là dở hơi với không ban Galio thôi, tại vì đối phương đã là Kindred. Đấy. Nhưng mà cái lượt 3 nếu mà muốn đánh Kindred Galio phải lựa chọn luôn. Renata cộng Lulu. Yeah, gives them some engage options as well. So trying to take those off the board as much as possible, as there is the Renata ban as well. Pick Kindred để có thể hạ gục con Skarner này chung với Guma UC, nhưng điều kiện thắng xoay quanh Kathleen thì nó vẫn cần phải được đảm bảo. Đối phương ban Galio, sau đó là ban cái gì đây? Mình đã có súp, mình ban 2 con súp hỗ trợ cho Lehen, hỗ trợ cho Pay chứ của Lehen. Oriana, Ari đối đầu với cái gì của Faker? Faker đang cười. Có vẻ như là xem một tướng dị gì đó thì mới cười như thế này. Cái gì? Maokai. Maokai đứng trên. Varus cộng với cái gì đi đường đây? Varus cộng với lại cái gì đó để đi đường với lại Kathleen. Varus sát lực rồi. Rel Kai'Sa thì sẽ là swap lane. Nếu như là Varus thì sẽ là 2-2. Kai'Sa dành cho Pay cộng với một con mở cứng cho Lehen. Trường hợp này thì Rel có vẻ như là con bài tốt. Rel Skarner chắc chắn rồi. Rel Skarner. Còn T1 thì đang đánh một cái đội hình rất là lạ nha. Zack đánh với Gragas của Rớt. Thực ra Maokai, lựa chọn này là lựa chọn của Rớt rồi. Faker sẽ đánh cái gì? Sai lát để ăn cắp chiêu cuối, lấy phi hồ đánh cánh. Đội hình rất lạ T1. Ai à. Kindred đến từ Honor à? Kathleen Braum và Kindred đai chủ không được ta. Trông khó ác ạ. Kiểu CC nó chỉ đến từ cái đánh cân ngư ấy. Kindred của Honor thì các bạn biết đấy. Vito ơi, em đã luyện con này gọi là thành tài chứ vậy. Cắm mắt ở đường thế kia chắc chắn là bên phía của Gen Z họ biết được rằng là T1 sẽ chưa đảo đường rồi. Và họ sẽ đẩy Kai'Sa vẫn là đi bot. T1 đẩy ngược trở lại khi mà thấy rằng là đối phương không sâu upland. Lại lên trên tiếp. Có rắc lộ hình ác chưa? Hy sinh nguyên một đợt lính cho của Mayusi luôn à? Lỗ rồi.
Đúng rồi đấy. Tại vì thấy Kin tưởng là đổi đường nhưng mà cuối cùng là có đổi đâu. Quay nó vỡ dở dưới bot mà. You'll notice that Guma was hovering around mid for quite a while, which means that he was quite late to the top wave. On top of that, Zeus was denied from farm on the bot side of the map. So already this lane swap isn't ideal, optimal for the way in which Team 1 is setting themselves up. Mất bao đánh gần đấy. Carrier has been hovering around mid. He's going to get level 2. Nhà đây là lính đẩy chậm để hướng chủ của Guma. Bắt buộc phải xuống cứu rớt thôi, không thì đối phương sẽ có một nhịp đai trụ rất dễ với cái bộ ba này, và để con Kai gian mạng sớm là T1 toang. Sống áp lên đoạn đầu toang vậy. Keria cấp 2 có lát được không? Có chết rồi. Các người ăn mạng rớt chết tiếp rồi. Ai nhưng mà hay ở điểm này thôi chứ đối phương mà tành trụ ác ạ, tành trụ ác ạ. Rớt ơi, múa kìa, rớt ơi, không được rồi mà mỗi người một chấm. Tele được lấy tí kinh nghiệm, Tele lấy tí kinh nghiệm. Mất rất nhiều thứ đến từ bên phía của Genji nhưng họ vẫn có được 2 mạng của T1. Lỗ là lỗ cái mạng của Keria thôi. Chắc chắn là T1 sẽ lỗ. Nhưng cua trên với nguyên ấn thuộc về Honor. If we want it to get to a best of 3, because they have to start early if they want to get some of these advantages. You already said that the script is written for how fights start game như này thì T1 lỏ. And it's not very fun if you're not on T1. Có start tiếp tục thọt nhưng mà phần còn lại của T1 thì rất thọt. Guma Yushi mất đống lính. Canyon is quite far behind in terms of camps. Is the biggest downside for Genji. You'll notice that he's only managed to get through his bot side. Keria mất cái tốc biến. Câu đầu kết hợp với lại cua thì là lợi thế kinh nghiệm nhá, có kinh nghiệm rất nhiều luôn á. Dưới thì sao ta? Kin bỏ qua con rắc, bỏ qua con Maokai luôn. Ôi, Faker. Đi rồi. Có lát được không? Ồ, chết rồi. Chậm lại nào. And on top of that, Canyon using his E not onto Faker but in his flash path, meaning that he had nowhere to go. Nice collapse from Genji. Cái nhịp đảo đường đầu tiên của T1 nó bị lỗ á. Bây giờ làm nào để swap lane để cho con Caitlyn xanh bây giờ? Không có cách nào cả. Bây có lượng lính tốt. Giáp bây giờ giáp trụ dành cho Gumayushi và Keria thì có vẻ như là hơi trễ rồi. Họ chỉ ăn được một giáp thôi. And the biggest difference here has, I think, very clearly been Lahenza's impact in game 1 versus game 2, and then the inverse, Keria on the Braum. It's just not really the same type of champion. Lahenz possibly looking for a little bit more here, but only level 4, as is Keria. The 80 carries that now actually have some levels in them, as we can see here. Some berserkers không đi được con Kai ra. Rốt sống sao? Có cứu sinh. Rồi, đi bộ về là được. Bắn nhẹ vài nhịp. Có cứu sinh, bắn tiếp. Cây niền, đứng giữa có PK. Bắn tiếp. Lấy cái tốc biến của nó, Chu PK kìa. Cây điền không mất tốc biến trong pha vừa rồi khi mà dùng giam cầm dưới chân chủ. Cướp chìm. Honor sẽ là carry chính của T1 ở ván đấu này, nhưng mà đối phương có tầm nhìn rồi. Là Honor đang cướp đỏ. Để hèn vào phá. Đánh được không ta? Nó có tốc biến. Giết nó nhanh. Ok. Kinred ăn mạng là được rồi. Kinred là carry mà.
Gap ở rất nhiều vị trí đến từ Gen Z với 6 sâu hư không. Gumayusi bị áp lực nhưng đây là quyền lực thiên nhiên. Châu Vi mất chiều cuối thôi. Không có gì xảy ra cả. Giặc lấy thêm trụ nữa. Gen Z đang snowball rất khó chịu với 6 sâu hư không. Dỡ lại dòng đến từ T1. Kéo lết thôi. Tầm này đánh không lại là phải kéo lết thôi. Nào trừng phạt. Không có trừng phạt đến từ Honor. Linh hồn sống công nghệ. Không có trừng phạt đến từ Honor. Sứ giả ăn tiếp một trụ đưa đến từ Gen Z. Rồi ván này khả năng là bỏ. Bỏ quá. Hụt được 2 phát luôn à. Trụ 2 đường giữa của T1 rất thấp máu. Gumayusi đang cất rất thọt ở ván đấu này. Dòng 3 dành cho Gen Z và T1 thì chưa thể vào Baron được. Bỏ tiếp một mục tiêu nữa thôi. Bắt buộc là phải chiếm tầm nhìn và sau đó all in. Nhiều mục tiêu cho đối phương là không thể. Không thể nào đánh được. Nhìn vào sao đánh được. Honor vẫn chưa có quyền đơn thứ 4. Ván này khó thế. Only investing the limited resources to lock down sole point for themselves, continuing that monopoly on the neutral objectives, and this is really looking good for Gen G here in game number 2, which if you're a fan of sức mạnh đánh làm sao được? Is pretty good. Pha vừa rồi không có Iron Suari nhá, KDI bây giờ mới xong Iron Suari này, Gumayusi chưa xong vô cực, Faker chưa xong đồ 2. Xong rồi Honor thì chưa có quyền đơn 4. Onin ở dòng 4 thôi. Depending on the strengths of your champions, because both teams have throughout this series demonstrated an effective way of how to play through that strength and snowball effectively. It's been a beauty to watch. It is a low kill game, but the map control, the decisions that Gen G have made, the tactical decisions. Đánh dễ thế nhở? Chúng ta gì đấy trận này dễ thật. T1 cái bài gì của họ không phát huy hiệu quả rồi. Đúng rồi. Lehen. Vị trí đấy rất là khó bắt Lehen. Reo còn đắp còn còn tốc biến cơ. Lehen chưa bị bắt lại, Faker lấy chiêu cuối Lehen không thành công rồi. Lấy chiêu cuối Lehen thì nó không có giá trị ấy. Cái xúc kinh hoàng thì để làm gì đâu. Guma would love another item, he's not getting it. The soul is spawning in about a minute's time. There will be nothing that he can buy in that window. Nhận luôn chiêu cuối không Faker? Kiểu lấy chiêu cuối để lấy chiêu cuối khác ấy. Không có tầm nhìn đến từ T1 và họ phải đi vào vùng tối. Keria không tốc biến và chết rồi. Quá nhiều đam. Giặc vòng sau. Oh god, this flank angle is absolutely terrifying. Of course, all of the things about T1's team fight still kind of stand, but without the Braum, that's a big piece of that puzzle missing. Không thể đánh được pha này, chắc chắn rồi. Honor sẽ cố gắng cướp thôi. Đối phương ra đánh luôn rồi, đối phương ra đánh luôn rồi. Rớt, không thở nổi, quá nhiều đam. T1, they had the trap set up, but Gen G don't want to go there. As now Ona trying to dash back. Keen says, no, I'm going to buy time for my teammates as Carrier comes over. The Winter's Bite does nothing, and Keen, he just wants to fight again. They'll take the Baron, and Keen gets back into position. And now Keen is just crashing into them. The two-man impale as well. And Gen G will destroy the Baron, destroy the team fight, and I think that khó rồi, bỏ game 2, game 3 thôi. Is not going to stay undying this world. It is a systematic dissection of T1. One by one they fall, one by one the objectives follow. Gen G, calm, calculated, just eviscerate T1. Oh, and that's straight into soul as well. Cách snowball nó rất là đơn giản đó, đẩy cao 3 đường, phá bắt đối phương và bắt lẻ. Let's be fair, this is what we all wanted. Oh yeah, and this is beautiful execution of this draft as well, from Gen G start to finish. As you can see, T1, 4 versus 5, desperation, but they knew if they let this Baron go, they're just going to slowly but surely lose the game. What's crucial here is Gen G
giving absolutely no window to flip the game. With Kindred in particular, it's so easy to get over the wall, and we see that he is just being systematically denied access, and the keen value this Jax does so much into these AD carries, they just can't deal with him. I think that Keen is the biggest factor here. Oh, him 100%. just standing there, it's kind of like his aura is saying, He's try menacing! me, you know? And the problem is when you lose that brawn, you lose a crucial part of your front line. So there's no way for them to He's approach. stressed out, man. Always fantastic to check out the Genji coaching stuff, but like you say, once again back in Không sao cả, không sao cả, làm lại bắn sau thôi. Cooldown, but Gumi, oh my god. That was insane damage. We've also now got a Seeker's arm guard on Pays. Quá nhiều They sát really want thương. to finish this game right here, right now. Look at that, another Void Seeker gonna connect. And Zap onto that Caitlyn. They can't walk up. Like what's gonna, how are they supposed to stop Jack this nó freight tành hết train đam from của con Kindred rồi. crashing into their base? Genji have taken Giao two điện static inhibitors in nổ a với lại matter of linh hồn seconds. giống It's a công nghệ. 10,000 gold lead plus. Here Hoàn with this Hextech all in bài T1 Kindred once này của again, T1 không ăn thua rồi. throwing out some grasping nature. They try to line Cố up, gắng bắn find nhưng an bắn attack. không It mất is máu luôn. absolutely working. Dựng Phase tường is vẫn in. nằm ạ. Unstoppable as Carrier goes down. The killer instinct is named well as this is his second one. The Lambs respite gonna keep them alive for now, but who's it healing? It's only healing Genji as they move. Ok, sao cả. Một đẹp. This is how you know that I Tự ban Smolder Nidali vẫn là Kalista cộng We Saya. thank you for your work, Atlas. It's You're welcome, greatly you're welcome. appreciated. As going into this game, Yone. number 3 draft, no surprises. Thì còn không tự tin với việc là first pick Yone. Coming out on the side of Aurora. Shivani. Aurora still going to get taken Ash out. first pick The đến từ Ash T1. still up, Skarner still up as Thế là well. Genji Jax chống lại con Ash này bằng cách gì? Skarner, Jax would be the Vẫn còn kind of Kai'Sa, vẫn còn rất nhiều thứ cho Genji lựa chọn. Vẫn sẽ là Skarner thôi, mình nghĩ là như vậy. Cây điền vẫn đang đánh con này rất ổn. Con này quan trọng nó đai trụ dễ ấy, mọi người. Jack Skarner. Not deciding to switch up the picks here as it will be the Jax to be locked in first, and I think that you don't talk about hovers is something that we sometimes Jack talk about. Skarner đến từ Genji. Yeah, I think you can be pretty confident with that one, Atlas. Yeah. Especially with Keen. Chán rồi, Now vẫn the là question Jack is, Skarner. will it be a third game? Một combo Skarner, quá mạnh I'm đến từ gonna bên phía hazard của a guess and Genji. say yes. Canyon, of course, has Hoặc là showcased Jack Ari. lots of different champions. His Maokai win rate this year is almost as good as his Nidalee win rate. I mean, the man is very versatile. Jack Ari hoặc là Jack Skarner. Ari đến từ châu Phi. Không còn quá nhiều tướng đường giữa để đi đường với Ari nữa. Chứ còn đánh cái gì ở combo này đây? Nocturne Ori hay sẽ là một con Skarner chọn để khóa tướng của đối phương? Đối phương sẽ chơi Skarner thôi. Quan trọng là mình có pick không? Also ties into Chovy's approach. Often as a player, Renata. thinks the champion is the best. We'll just keep picking that until the antithesis is proven. Renata coming through again. Renata thì Gragas. We were calling for this, and I love it here as well. Always gonna feel strong. The only thing for Tiếp tục là Genji, Gragas you của have Zeus. opportunity to pick up like Ezreal here does mean your jungle pool is gonna get pinched, but getting a non-stationary AD Skarner, carry, I Skarner, think is gonna be ta. a really big deal, because otherwise the team fights Genji sẽ đánh are gonna be Skarner. really hard to play out. Nocturne Ari. Rất khó để cho YUC có thể sống được với combo này. T1 sẽ phải có những con phá giao tranh. Họ đã có Renata, có Gragas. Genji thì sẽ ban Poppy. Đã có rừng rồi và họ sẽ ban Poppy đến từ bên phía của Genji. Ban Kindred. Cảm ơn Genji. Kai'Sa. Ban Han xạ thủ đó. Kai'Sa Ezreal. Genji sẽ ban tiếp một con đi rừng nữa của Honor, khả năng là Poppy. Poppy, Renata và Gragas là những con phá lao vào rất là tốt. Ban Poppy nhỉ? Xài lát. T1 đánh gì đây? T1 sẽ đánh cái gì? Sẽ ban cái gì đây? Ban Ezreal không? Vẫn còn con trick của Play. Mặc dù không có Aurora để giữ chân lại nhưng mà vẫn là combo tắt đèn cộng với lại mà nhắm mắt bắn bừa vẫn là một combo rất ghê của bàn trick rồi. Ezreal thôi. Vậy sẽ đánh Ezreal.
insanely annoying that look to play against. They thought that Lehens was going to go back to his shed. Ezreal. That's what was going to happen. Còn con nào nữa đâu? Ezreal, that makes a lot of sense. I mean, he could still theoretically play Shen, but it's not Ezreal. going to be. I like this. Ezreal thì bên kia T1 đánh cái gì ta? Đi rừng có Honor và Faker đứng giữa. Đã không còn Sylas, Orianna cộng một con tướng gì đấy. Nhưng Oriat thì rất là ngại combo Nocturne Ahri kia nha. Và cánh của T1 sẽ rất là yếu. Bây giờ phải có một con nào để đẩy cánh áp lực vào Ahri. Chưa nghĩ ra con gì cả ngoài con Orianna. Azir, Akali, Yasuo, Akali. Akali đến từ Faker. Có nhá. Trận này Akali là bị khó chơi á. Vi cộng Akali. Giờ Galio cũng được, Galio mà đánh với lại Vi cũng ok mà. Còn tướng của Lehen, Ezreal thì lại Leona. Leona rồi. Trận này đã có thêm nhiều tay dài hơn rồi. Cái gì đã có thêm nhiều tay dài hơn rồi và họ đánh Rell. Ezreal Rell đối đầu với lại Ad Renata. Kèo này khả năng là Genji sẽ đảo. Genji sẽ đảo đường. T1 sẽ là đội không muốn đảo đường. Tại vì những kèo như là Ragat Zac hay là những kèo như là As Renata đánh Ezreal Rell bên phía kia thì kiểu T1 không ngại ấy. Đường giữa sẽ là kèo mà T1 sẽ bị bất lợi bởi vì Faker đang đánh một chất tướng thua đoạn đầu trước con Ahri của Chovy. Cái ván này mình đang không biết là con Ash của Kumayoshi sẽ chơi game kiểu gì khi gặp cả Zac Nocturne Ahri của đối phương. Mệt máy quét mà phát hiện ra con bắt ở bên trái không? Phát hiện ra rồi. Rớt đi trên tầm nhìn, rớt ơi. Oh my god, oh my god. Bày ăn mạng. Để lại một con mắt rất chi đến từ Genji và họ được nhiều đường mạng cho Pay để bấm B về nhà mua đồ. Pay mua được nước mắt trổi hết game. Mà còn Ezreal mua nước mắt ở Tham Minh về đầu tiên à? Khó đỡ thế ta. Does kind of like the laning phase in general, as we're going to see standard lanes here for like the first time. Con này đánh kiểu gì ta? Nó là một cái nước mắt hư thần cho một con Ezreal. Thì là endgame rồi. Genji chỉ đánh rất là dễ thôi. Đội hình của họ chỉ cần không bị chết ở early game, họ không thua đường là họ win. Rất dễ vận hành, còn đội hình của T1 là phải có ưu thế. Chất tướng như kiểu là Ash hay là Gragas chẳng hạn. Mặt tay tốt, W được, thêm phát E đánh tay nữa. Nước mắt dành cho một con Ezreal của Pay. Mặc dù nó không áp lực ở cho cái giai đoạn này dành cho T1 luôn, nhưng mà nó là một cái ngưỡng sức mạnh cho Ezreal. Tức là con Ezreal này tích số sẽ rất nhanh, sẽ đạt được cái ngưỡng 2 đồ lớn với một cái thân kiếm cực kỳ nhanh. Hết game luôn rồi anh em. Thà Ezreal ăn được cái mạng đấy là hết game luôn rồi. Khó điên ạ. Maybe just saying that now that we've got a kill on our Ezreal, we're going to be okay. But a tier doesn't really give you a whole lot of stat. Drake's there as well. You can argue either team is very happy to just wait. Sâu 1 dành cho T1 nhưng dòng 1 tiếp tục được Genji triển khai rất chủ động đến từ Kenyan. Thấy được rằng là mình đánh nhau không lại một con vì cấp độ 5. T1 đảo Ash ra đường giữa để lấy nhịp sứ giả, nhịp sâu và họ sẽ có là con sâu này.
Nhưng mà cái cách đổi đến từ Genji nó rất là khó chịu ở cả ba ván nha. Như đã đề cập, con SU này của Pay đang rất xanh. Con SU này là con SU không thua đường. Như mình đã nói rằng đội hình của Genji chỉ cần là hòa đường là họ win. Đẩy lên top để cố gắng áp lực vào vị trí của Kin, nhưng mà có Lehen ở gần. Lehen đang rất gần khu vực này. Đai chủ vào một con rắc, còn phản công, còn chiêu cuối, còn tốc biến là rất khó. Không thể. Giáp chủ dành cho Gumayushi thôi. Nào, Gumayushi mất tẩy rồi. Quay lại trả đòn. Tập trung em ơi, tập trung nào. Mất tẩy rồi, tập trung nào. Lùi lại một nhịp nào. Với bên nhà mà khó chịu thế. Mid đang là một cái thân lính, không ai hỗ trợ cho rớt để có thể bấm B về nhà, và anh ta sẽ mất ít nhiều lính. Phải tele rồi. Phải tele. Vision control here for T1. Do you have Canyon, but he's backing, wanting to spend his earned gold from. Biết à? Được. Rồi, ok, lấy được chiêu cuối tốc biến và mạng. Nhiều mạng cho Guma. Thôi viên mạng được, Ok, bình tĩnh lại. Get a kill onto Vi and also get the flash out of Keen. I love that you called it a classic, because it truly is that idea that T1 makes it look like they've gone back to base, but they stay on the map a little bit longer to catch you, pushing that wave out. And very well. Ba người lưa lên giữ con cua để cây niền lên 7. Chịu rồi. Vẫn phải cánh thôi, vẫn phải đẩy cánh áp lực xíu. Both junglers already setting up some vision around the top side of the map. Keen, I imagine he wants to get a quick base in before the objective spawns, but that could be a window for Guma to already then push out mid and then set up on the top side river. As we get into these fights, on one hand, how is Gen G going to be able to absorb the amount of backline threat that's there? Because T1 can split up a fight very easily with the Gragas. Ok, làm chậm thủ dấu nổ, đẩy về, đập một phát, nó không chịu, nó không tốc biến, chậm rồi, đúng rồi, EQ, đúng. Từ từ thôi, nó có người ở cạnh nó, có người anh bạn băng tiễn. Ăn bụng vào, thùng dự thương. Rồi, bình tĩnh thôi, nó có tắt đèn và con SU đang tới, con Reo cũng đang tới, đánh chậm thôi các em. Ok, như thế là ok rồi. Góc bắn con bắn ở tiễn đấy cũng hơi khó anh em ạ. Và đấy rớt cũng hết mana rồi. Zeus has already gone back to base. He's now back out onto the map before Keen has had an opportunity to, but Keen's TP is available. Keen có dịch chuyển. Nhưng đây sẽ là pha ăn nhanh sâu đấy từ T1 với Tham Minh 4 sâu. Họ muốn ăn Tham một con nữa. Nào. Không. Xong. Hợp chất điên loạn. Quay lại chơi luôn. Nhưng không có thủ rượu nổ. Faker đến. Nhường mạng. Ok, Vi ăn một mạng. Faker E1 trúng rồi. E2 đánh tay. Một quỳ. Ok. Akali ăn mạng là ngon. Đấm tiếp không? Thôi em ơi. Con Phi nó có R. 6 sâu hư không để lên lấy cái giáp chủ đường trên cho Gumayushi. Honor đứng canh sẵn luôn. Gồng một đấm vào lấy chủ luôn. Giáp chủ thứ 5 sau đó là lui không. Con rắc xuống bot rồi. Chovy cố gắng áp lực hồn giói. Vẫn có chủ cho T1. Faker lùi về. Honor lùi về. Keria lùi về. Guma cũng về sau tình huống đẩy nốt way. Sâu cộng cua luôn. À nhầm, sứ giả cộng cua luôn. Bắt Gragas à? Rớt phải tỉnh. Lăn thùng rượu nổ đúng vậy. 5 cái thùng thường vào, biết chúng nó xuống cam mình rồi. Tele luôn. Nhưng T1 thì biết thông tin rồi. Làm thế nào lấy cái trụ này đây? Không, có tả phải hủy diệt, chúng nó vẫn lấy được trụ đấy. Gỡ lại với một pha thả sứ giả ở mid và 6 sâu hư không. Genji không đủ người ở đây rồi, họ đã dùng tele đấy từ Chovy. Dẫn sứ giả vào húc vào cái trụ này.
6 sâu lấy trụ rất nhanh, bên kia thì vẫn có thể giữ được trụ và Lehen nằm rồi, mạng cho Guma Yushi tiếp tục dẫn sứ giả vào hút vào trụ 2. Ok, ok. Giết được ta, nhanh. Hay. Ok, lên top lấy tiếp một trụ nữa. Kin thấp. Kin thì lùi. Tele luôn. Đánh luôn đâu. Thích thì chơi. Ok. Về thôi, lời rồi, quá lời rồi. Nó bắt đằng sau nha, nó bắt đằng sau này, phá mắt các em ơi. Bấm B về nhà cùng nhau. Đúng. Do súng đón thân lính đứng dưới chứ. Không có tele à? Faker sẽ là người bách về. Rớt lên trên đón thân lính, rắc đẩy vào. Chạy lên thẳng top luôn đến từ bên phía của T1. Honor đang ở rất xa, lại bắt được một người rồi, đó là Lehen. Hơi bóp nhau một tí đến từ T1 nhưng mà Lehen còn tốc biến. W nhưng không tốc biến được rồi, tốc biến. Ngắt được bóng B về nhà nhưng mà vẫn là bắt vào Kenyan. Có tốc biến nhưng giáp đã dùng. Giờ luôn 2 người. Kenyan chết thì chắc chắn là Baron. À chưa. Kin. Chưa Baron anh em ạ. T1 just run through Genji once more. There is no Baron for them to get. 18 minutes in and they are slaughtering Genji. Get it in time, but he says, guys, I'm not letting my ulti be wasted. You better collapse here. Here comes Ona, and then the follow-up comes through. T1 from these winning positions are always going to be looking for more and more aggressive side lane punishes. And Genji, not respecting pace, just has to watch his teammates die. Nothing that he can do there. The travel on the shuriken backflip there as well from Faker. This guy, when he plays Akali at Worlds, it's just a beauty to watch as we're straight into it once again. Magnus Storm going to come down. This could be pick as carrier. Actually more tanky than we might have expected. Cứu được Keria luôn. Lehen chết tiếp, Kin dịch chuyển xuống những con rắc lạch mới xong tam hợp thôi. Rớt combo fail rồi, không sao cả, Kin chết. Nocturne nằm xuống nhưng mất vi thì T1 có dám Baron không? Hơi đáng tiếc là không thể rồi. Nhưng sẽ có được cái trụ 2 ở khu đường giữa thôi. Và Chovy không còn phi hồ, còn tốc biến dịch chuyển chặn lính đến từ Faker. Faker dịch chuyển để chặn con lính này. Nhả bom khói ra giúp cho UBC phá trụ nhưng mà chưa thể lấy được trụ rồi. Ác vậy. Phải về nào. Chúng nó có thể rush Baron, về thôi. Bấm B về nhà cùng nhau. Rush Baron luôn đến từ bên phía của Genji khi mà không kịp đó. Another bad fight for Genji will result in that objective falling. And you can see the vision coming through from Lens. He chopped 3 wards in a nice little triangle, I guess, to just try and make sure that they have some semblance of information. Yeah, maybe something won't get swept. With how deep in they are, like even a good fight might mean Baron is gone, but maybe you get like a bounty or two. Phá hết tầm nhìn nào. Bắn đại băng tiến mở tiếp nào. Không? Bắt tay. Lehen. Có tốc biến đến từ Lehen đang bị làm chậm rất khó chịu. Faker bị mở vào, có bom khói. Honor đang cướp con bùa đỏ, giữ được bùa đỏ đến từ Kenyan. Dùng chiêu cuối tấn công thẳng vào Guma Yushi luôn, nhưng mà Guma khả năng cao là đi rồi. Guma đã nằm xuống đến từ Chovy. Đổi mạng này là lỗ nha các em nhá, lùi vào tí. Không. Về thôi. Guma bị bắt lại rồi, Guma nằm xuống là hết đam. Bình tĩnh lại. Faker tài đôi với Chovy. Đại băng tiến bắn lên không trúng ai cả. T1 có mở không đây? Cần phải để ý combo của bên phía Genji. Chovy không có tele, Faker cũng tương tự là như vậy. Lính đường giữa đang là lính đẩy dành cho T1. Họ vẫn đang cố gắng giữ cái trụ đường trên. Lấy được cái trụ 2 là ngon, không cần phải múa Baron quá nhiều đâu. Lấy trụ. Rồng đang có, lấy trụ sau đó là xuống ăn rồng. Làm sao team của Genji ăn Baron được? All of Genji was shepherded to the top side of the map, leaving the mid lane exposed. T1 get the objective, and now they can turn to the dragon.
True Shot Barrage is going to spot that that's exactly what T1 are intending. Only going to start that one up, but you can see Keen so far away from this on that bottom side of the map, and it's because the map is so incredibly wide and dark that it's very difficult for Gen G to get down there, as Lahen's trying to set a trap here for anyone who unwittingly moves towards his top side. The Drake will just be taken here, evening out that count. Cái gì đấy khó chịu ác. Nào, vì không có tầm nhìn luôn à? Lehen lại bị bắt lại rồi. Tốc biến đi đến từ Lehen, nhưng trời cứu Lehen pha này, đại băng tiễn vào, nằm xuống hợp trận điên loạn thảy ra. Đẩy đường giữa, đẩy đường giữa. Mình không có tốc biến đâu, mình không có tốc biến đâu. May không tốc biến. Không Pay check. Còn S-View của Pay khó chịu ác. Đừng nó bắn quỳ ở mid, đẩy đường nhanh. Ba đồ. Tham minh rất mạnh đến từ T1, nhưng mà liệu họ có khai thác được tham minh này không? Một cái bùa xanh toàn đội hình. Rồi, chịu được. 100% is gonna have to play towards that soul. I know that in theory you can do the okay, you get soul, we get Baron, but it's Hextech soul. We saw in the previous game how hard the game becomes to play. 30 phút đồng hồ. Tiền tranh thì đang là 7.000 dành cho T1, nhưng mà Gen Z có một đội hình chơi combo với Nocturne, Ari và Rel bị lộ hình. T1 thì không có một cái công cụ mở ngoài con Vi cùng ánh sáng, không có máu ai bị mất cả. 3 phút nữa rớt đẩy tới trụ 3 rồi, phải có người về. Jack sẽ là người về đép cái thân lính này. Lính hai cánh của T1 đang là lính gầy cao hơn. T1 đẩy một quay ở mid. Tầm nhìn ở Baron của T1 vẫn còn một con mắt ở phía trên, và họ biết được rằng là Gen Z chỉ đang câu thôi. Đi vào từng người một. Honor mở vào ai đây? Chovy là hơi khó mở. Chovy né được. Bắt tay tốt. Bay. Vào hơi sâu rồi, vào hơi sâu rồi, vào hơi sâu đấy từ Honor rồi. Quay liệu có nằm không đây? Quay liệu có nằm không đây? Pay vẫn chưa nằm xuống, nhưng Gumayusi free shot. Pay 1 chấm máu, tốc biến lặn bụng rồi. Ok, thân lính được trên endgame luôn nào các em ơi. Thân lính được trên endgame luôn. 6 sâu. 6 sâu. Farm nhiều để làm gì? Farm nhiều để làm gì? Đánh tạm một nhịp đã. Đẩy thùng rượu nổ giết Kin, sau đó là En. Chưa thể En được rồi, chưa thể En được rồi, chưa thể En được rồi. Nó farm nhiều để nó clear lính nhanh anh em ơi. Clear lính nhanh anh em ơi. Gumayusi nó đánh thành công được cái quy của Lehen. Lehen nằm xuống. Chovy khả năng cao là đi theo. Faker băng thẳng vào đóng nhẹ cái đồng hồ. Faker không tốc biến, Faker cắt rờ hại. Dứt điểm Chovy. Bình tĩnh rồi, vẫn còn một game nữa, vẫn còn một game nữa, bình tĩnh thôi. Căng thẳng, rất căng thẳng. Kalista Seiya thôi, bên kia thì T1 vẫn sẽ ban Yone, vẫn sẽ ban những con như là Aurora và Smolder. Ban pick rất là giống như là ở trong ván đấu thứ 2. Thì cái câu chuyện bây giờ là gì, có first pick ad không? Aurora là lượt cấm cuối, Gen đang cân nhắc với lựa chọn cuối cùng của mình. Nếu như không đánh ad thì phải ban. Sai lát. Ban ad hay Aurora? Aurora. Và bây giờ là Ash đến từ Gen Z. Bắt buộc phải là Ash thôi. Bắt buộc phải là Ash thì T1 sẽ đến với cái gì? Caitlyn nhưng phải ban Jack. Tức là bây giờ phải là Caitlyn Jack. Jack Ari. Giấu con Caitlyn ở sau. Mình không nghĩ là nên chọn Caitlyn sớm ấy. Và rớt đến từ Gumayusi. T1 giấu rất nhiều lựa chọn, nhưng họ sẽ phải lộ một lựa chọn nữa. Một con tướng dành cho Faker hay là Honor.
Kindred thì không ăn thua lắm rồi. Zaira, no. Skagner còn được. Pro Skagner. Đấy, tướng Kenyan và Nidali. Kenyan sẽ chơi Nidali. Tôi tin là Kenyan sẽ có một cái thứ gì đó ở cái ván thứ tư này. Anh ta đang cười và Nidali được khóa lại. Tôi biết mà. Đây là cái thế này rồi, Nidali Tristana. We've got some tape for this one, you know? Let's see what the answer is going to be from T1 though, because of course they know exactly what to expect. I mean, Kenyan đánh Nidali tức là Gen Z ở đường cùng rồi. T1 sẽ chơi cái gì để đối đầu con Nidali này đây? Jax. Jax đánh với hai xạ thủ. Phase 2 bên phía của T1 ban cờ Sante, bán tiếp một con Gragas chẳng hạn của Kin. I think that it's such a safe top lane pick just in general, but in Keen's hands, it's also a devastating carry threat that you don't want to run the risk of him getting. Now on the side of Gen G, they can look to pinch the mid lane pool a little bit more. Maybe they remove the RE for themselves. No, they're actually targeting carrier. They're really trying to limit the options that this bot lane has. Yeah, playmaking for carrier I think is a great thing to target, especially when carrier is coming off a win, because when he has that mojo, when he's feeling it, Brom chứ không phải là Gragas. to go up against this guy when he has confidence, as Brom is going to be taken away from Really my good, hands. and also from carrier. Actually, really like that ban there from T1. What feels most likely here is the R4 on Renata, trying to get a strong Oriana. and play through that. Ari thôi. But it does open up a Lance counter. Ari giấu lựa chọn cuối cho Keria không? Hay là Keria chọn tứ trước? Ari đến từ vị trí của Faker. Counter pick dành cho Keria để có một kèo bot có lợi. Thì bên này là Renata. Renata hay là cái gì đây? Renata để tránh băng vào. Cái gì phải có một con tướng tanh cho Kin đứng trên và con Gragas và hoặc là Poppy đang là những lựa chọn mà mình nghĩ là hợp lý. Poppy đến từ Kin. Poppy để xử lý với sứ giả phán quyết cũng là một cái kiểu khó chịu. Để hàng đánh cái gì? Renata. Nhưng mà đánh Renata thì sẽ rất thiếu pop, rất thiếu mở. Phải có con mở nhanh. Which is why they saved the pick for later as well, because crucially the Maokai is often used as a response, but is he cooking? Maokai. He's gonna lock in the Maokai anyway. Bài tủ rồi. Add Maokai cộng với lại Nidali để pop. Còn T1 thì sẽ chơi cái gì của Keria đây? Maokai và counter pick không có. Is it a pike angle? Oh, that'd be fun. I don't know whether it is. Khó nhá. Pike! Skewers are targeted for this guy. Watching that series blew my mind. Vadius, I'm so glad that you had your finger on the pulse there, because this could be fireworks on the bottom side of the map. Oh my god, Pike! Some experimentation here. Right now it looks like the Maokai is going to be going into the support position. And Keen will be. If you look at summer, it ain't a great time for T1 either. So maybe fans are just like, oh yeah, we're used to this. You just have a little bit of a đi sang rừng đối phương. Biết rồi thì sao? Kéo về đây và mất tốc biến. Bình tĩnh thôi, chậm lại, lấy cái tốc biến con át. Tiếp tục là cắm mắt ra, thấy đối phương thì đánh tay một cái. Nidali cướp bồn xanh. Is a lane bully in his own right. His E gives him a lot of control over the lane in the similar way that the volley does to the Ashe. Meanwhile, in the mid lane, Chovy leveraging his pro. We talked about how important that is for the Nidalee. As the blue is taking away, chịu Canyon thọt một returns to bùa. the side of the jungle. Khởi đầu dừng với việc là giúp dừng đến từ Gen Z, họ đầu tư với tốc biến đến từ Pay. We're going to need to see absolute domination, stay ahead of the curve, make sure that these items come in at exactly the right times. All right, Carrier finding the bone skewer onto the hands. That's another Ok, lời rồi, vậy thôi. This is a T1 bottom lane that, yes, we've always known that they're capable of. We haven't really seen this level of aggression
for a long time. Pace even went for Halo Blades himself just to try and be able to trade a little bit better, stack up that passive early. Rớt lỗ máu á. The main thing for Gen G is that the bottom lane is still alive and relatively healthy. We also have Owner on the opposite side of the map, and Canyon is starting, or should be able to build a lead once the actual full care comes through, because he got that early buff on Owner's or in Owner's jungle. Ona, I think, actually expected his Grom to also be taken. He took the Wolves, then path back up towards the top side, which is the most frustrating thing for T1. Because you look at that bot Top đang chơi hit hơi lỗ nhá. Ona died Top đang right chơi now. hit hơi lỗ. Because of his pathing, Lúc it's lại con bồ hard xanh for him đến to từ actually be in a Honor. position to really set that up. Một He's pha sending vòng ra us out đường on mid giữa để after lấy Fake, cái got a nhảy very nice của trade onto Chovy. Owner now driving in. Lấy cái tốc biến. I think if the rocket jump must have been on cooldown. Chạy van cua hai, ăn cóc hai, bỏ luôn bù xanh à. Vây thấp máu, cây nền đang ở dưới, lại tiếp tục làm móc. Ok, cứ móc thấy áp lực thôi, móc thấy áp lực thôi. Cấu máu nó thôi. That's now 3 flashes down, and for a pick as volatile as Pyke, that is a playground. You have so many lanes to play through. Owner, will Canyon hold off? They are going to know with the saplings. Canyon, I think, is going to try and play through the fog, not try and show himself. Thấy Honor, thấy cây nền là phải lui thôi. Huma hết mana rồi, Huma hết mana rồi. Còn Big Quy, còn Big Quy. So momentum-wise, you feel like everything's going the way of T1. The bot lane 2 versus 2 is winning out on the skirmishes. They got both the flashes in the mid lane. Faker out trading Chovy. I mean, not resulting in a huge CS lead, but still going well overall. What's crucial to remember is that Canyon is continuing to farm. Canyon's Nidalee is not terrifying within the first 4 minutes of the game, but for every minute that goes by, this champion will continue to get stronger. Keen in the top lane matchup, continues to do well. 3 cái tốc biến lấy đi đến từ bên phía của T1, chưa gì cả, mọi thứ vẫn đang ở trước mắt, chưa có gì hết. Nidalee vẫn đang hyper farm được. Cái nền vẫn đang farm rất cháy. Because his blue has actually been up since the start of the game, because they read the early play. Keria lên top. Because Keria caught pace, right? So I assume Canyon made the read. I figured when he went to his Gromp, he would have seen it. Keen mất W rồi. Tốc biến. Hack não không thành công. Lộ hình đường trên đến từ vị trí của Keria. Chronicles is talking about this, the impact of the supports, right? We saw it from Carrier game 1, game 2, we saw thấy Nidalee rồi. Vòng ra đường giữa nhưng Huma Yushi đang bị bỏ lại ở dưới bot. Huma đang bị bỏ lại ở dưới bot. Đi bộ về thôi. Chơi hit lại luôn. Ok. Phây không có tốc biến. Nehan cũng không tốc biến. Keria đang đi bộ xuống. Khô lại mưa kiếm. Chưa gì cả. Rất khó để có thể dụ được. Rất tỉnh. Nhưng mà nó khai thác được gì ở cái tham minh này không ta? Về trước đến từ rớt khi mà sâu chuẩn bị ra. Tham minh về tốt hơn đến từ Kin. Cây nền có ngọn giáo thành công. Faker áp lực phi hồ đi sát người và đó làm pha hôn gió. Đợi tầm hôn gió và tiếp tục là cầu về. Ok, lùi về là lãi rồi. Sâu. Because Ari has been such a curse for so many teams. We actually have the stats here for both Faker and Chovy, and it is a different story when it's the unkillable Demon King that has it. Hôn gió, cầu về. Ok, Gua có tốc biến. Chạy đá, đợi Faker quay lại, ăn con sâu đầu, lùi về một xíu để Keria hồi máu. Đúng vậy, lãi rồi. Hai mạng. Nhưng mà vẫn là 2 sâu cho Gen Z. Rất khó để đép. Có xe to, phải giải quyết xe to nhanh. Keria móc thành công. Chói vào nhưng mà Maokai tanh chủ rồi, lên nằm xuống. Bình tĩnh thôi. Rớt bảo giáp trụ đường dưới. 3 kills for T1, and we talked about the momentum earlier, but it feels like that this train just continues to ride in the way of T1's victory.
Bình tĩnh. Lấy từng lợi thế một, vẫn bị thua sâu, vẫn đang bị thua mục tiêu. Nhịp dòng được không? Các đang trên top rồi. Cắm bắt dòng thôi. Sâu quan trọng hơn, Tristana rất cần sâu. Very heavily punished, and now we already have a 1.5k gold lead here for T1, only 8.5 minutes in. You wouldn't think, watching this series, that Genji Tốt. have been the father of T1 for so long in their domestic history. Hay. T1 is just a different beast. Mà chủ vì vẫn phản xạ được. AI đạp rất là nhiều mầm. Đẩy trước ở mid. Like we were talking about, you can't do that. We're talking about plot armor. Rồi tiếp tục là hai người với tên xuyên phá. Cấu nào, cứ pốc thôi. Dịch chuyển đến từ rớt đến từ faker để có thể lấy cái trụ áp lực cánh trên. Kín bắt buộc phải tê lê để ăn sứ giả rồi. Và cái thế này thì sao đây? Rớt đẩy mid. Pốc đá, phải pốc đá. Pốc đi, cứ pốc thôi. Cứ pốc thôi anh. Cứ pốc thôi. Ăn cái trụ đường trên là trụ một tòa bản đồ rồi. Lấy tiếp cái trụ này nữa. Rồi, Kim mất tốc biến. Dòng luôn, 10 giây dòng. Chúng nó mất hết spell rồi. Tốc biến Chovy, tốc biến Kim rồi, dịch chuyển Kim rồi, không có dịch chuyển từ Chovy. Đẩy một nhịp vào bot nào rớt. Cứ bốc thôi. Và Hot vừa có mạng thứ hai. À không, Skarner ăn mạng 2. But they secured the top tower, they secured the mid tower. Honestly, T1 was a little greedy even trying to contest that because they committed both top and mid to securing those outer towers. They got level 11 and then I thought they were trying to collapse. But of course, getting a pick is still worth it after securing 4.000 rồi. Chậm lại nào. Bình tĩnh thôi các em, bình tĩnh thôi. But the goal difference is the most crucial thing. Oh god, another one. Spain does come through. This is something that used to be in Bình tĩnh thôi, chưa có gì đâu nha. Jack vẫn farm đi em, Jack vẫn đang farm đi. Farm tiếp đi. Lehen. Ba đòn mưa kiếm đánh tay hôn gió và Lehen chết tiếp rồi. Lehen's 0-7 in the last game, 0-4 in this one. Just not able to be where he needs to be, but I want to hone in on T1's performance because this team was, and if you experienced it, you'll know, but the team that played against KT could not be further away. And I know they do it every year, but that doesn't take away from the fact that it is such a transformation because it wasn't just the meta, right? It was also the cohesion of the members. Biết rồi. Chovy bắt rất khó, tốc biến có, tốc biến không có, nhưng nó có nhảy. Chovy biết là mình đang phải đối mặt với cái gì. Đứng dưới chân trụ luôn. For them to be in this position, in the past they were denied that when they did have those slumps. They didn't make it to the World Championship, but they are an organization, and that man in the mid lane is a player that has never missed a semi-final. And also, if they manage to win here this year, lùi về một xíu đi. Chovy tỉnh quá. That's even a thing we can talk about. You guys need to stop. We're getting a bit ahead of ourselves. We're definitely getting ahead of ourselves. T1 fans are definitely getting nervous. I apologize. I know I'm like not even allowed to tweet about this team anymore, if you know that. But the as soon point as I is, say anything positive, they lose. The reality is that the position that they're even in is already in and of itself ridiculous considering the path that they took to get here. Which is why their performance right now should be reveled given how well they've been able to level up. Now, as you rightly said, chưa xong à? the lead that they have, Chưa xong kiếm âm mưu. 5K is the gold lead. Cái nốt cái kiếm âm mưu được không? Nốt kiếm âm mưu phá hết mắt.
Genji still have elements. They still have tools. Rắc đẩy cánh, rắc cứ farm thôi. It all comes down to whether or not they can punish T1 for their Ari mistakes, rắc cứ farm thôi. and they can find a good angle to turn these fights in their favor. Sứ giả bắt buộc phải triệu hồi ở đường giữa, T1 tập trung lại để phá con sứ giả này. Rắc farm sau một nhịp ở bot, sau đó là di chuyển về chung với đồng đội. Hỗn gió đến từ Faker, lái cầu về, lấy nửa cây máu cây niền nhưng Faker không còn phi hồ nữa. Và pha sứ giả này thì Lehen bị đẩy về. Không dính. Ui, sứ giả phản quyết hay thế. Nào nhưng mà Kin thấp máu. Vẫn giữ được cái trụ. Okay. Mất tốc biến đến từ Kin, mất tốc biến đến từ Lehen của bên phía của T1 thì họ mất tốc biến của Honor. Tele là chết đấy nha, Tele là chết đấy, Tele là chết đấy, Lehen nó lại ở trên. Ôi xong, Faker không chiêu cuối. Faker không có chiêu cuối và Tham bình quá tốt đến từ vị trí của Nidalee và Faker đi rồi. Phản công đến từ T1 không bật chiêu cuối nhưng bị đẩy Đài Bắc đẩy lùi, vất choáng được cây niền. Gõ nó. Ok, giết tiếp Lehen, ăn Baron, Baron. Mất chủ hai đường giữa. Cắt lính để tránh mất một đường. Ok. Rồng luôn không? Dướn ăn rồng đến từ Genji. Rớt không, Tele đã bách về. Ari đã về, Keria vẫn đang cố gắng phá. Pay rồi bị phá. Nhấn cổng rồi, ok. Vẫn triển khai được con rồng quá, Ăn con rồng, triển khai con rồng luôn. Chúng nó chưa kịp ra đâu, phải về mà. Oh my god. Coming on over, we'll start to make short work of it. 2 items for this lethality Varus. T1 really just have Genji exactly where they want them. This is such a change from what we saw in this exact matchup in spring of this year, but that was a very different Genji. That was a Genji. Faker 2 đồ rưỡi. Bây giờ là bùa lại Baron, đẩy bot, đẩy mid, đẩy top. Nhưng không có Tele đến từ T1. Genji with opportunities. 4 sâu không? Lấy trụ 2. Đẩy một nhịp ở mid, lấy tiếp trụ 2 đường giữa. Lấy lại Faker đẩy thêm một quay vào. Nào, cầm bố lại Baron, mình đánh chậm nào. Mình đánh theo Baron nào. Tránh giáo nào, Nidalee ở thế thua, tránh giáo là được này, cấu máu ngược lại này, tên xuyên phá đâu. Chiêu cuối đến từ Gumayoshi, phản công kéo về nhưng mà đó là sứ giả phán quyết rất hay. Rớt phải chắn cho người đồng đội của mình, rớt nhảy về vẫn nằm thôi. Thôi em ơi thôi. Keen actually diving in there denied the ultimate from Keria. Otherwise Keria maybe could have gotten the resets. But because Keen cái sứ giả phán quyết hay vậy. No resets for Keria. He ends up getting focus going down. And it's not enough, but think back to that previous game where Genji held on tenuous for so long. Baron không lãi lắm rồi. Mất trụ 2 đường giữa, chưa gỡ lại được trụ pha dồn sát thương như đối phương có sứ giả. Sứ giả phán quyết ác thế. Chắc phải có đồng hồ. Lehen heal. Kéo rồng ra, cái thế mình chiếm 2 bụi, Bốc đá, kéo về, bốc. Hôn gió, cầu đi cầu về. Ok. Bốc đá, phải bốc đá. Ok, nhưng mà lại bị ăn sứ giả phán quyết rồi. Tele lại kịp không ta, rắc đóng đồng hồ. Keria không di xét được chiêu cuối. Rớt lao vào làm choáng. Hôn gió. Faker không đủ sát thương rồi mà nó bắn kìa.
Má cái sứ giả phán quyết nó khó chịu thế. T1 ăn được con rồng. You might kill the hands 5 times without getting punished, but that 6th one, he's got you right where he wants you, as the Baron is gonna come through. Oh man, and look, he may not have got the dragon or what? It's the most damage in the fight. It is absolutely nutty. Maybe when he puts on Primal Surge, he gets credit for all of the extra attack speed that he gives his I mean, I his wish AD that we carry could watch that friends. fight again, because I feel like there were so many things that we missed. But all that matters right now is God. that Canyon's Oh my level God. 16. That's a 3-item Nidalee, ladies and gentlemen. And now it's Gen G that can begin their offense. The poke from them. We talked about Gumayushi's poke. Well, now it's Canyon's turn to get a bit of revenge. And Vedi, in the previous game, you told about the waters, you know, the feeling of, oh, what if? Về đép đá mất trụ 2 đường giữa rồi, bỏ cái mid đi cũng được. Còn Poppy khó chịu thế. Lật kéo 2 đao tranh liền á. Nào, Nidalee có đồng hồ. Khó nha. As Chovy getting more and more stacks into that passive as well, level 16, and the spears are hitting one after the other. Faker, he wants out. He's going to kill that siege minion, and they will back away. Carrier, yeah, not wanting to stick around when he is seen on vision. The charm from Faker didn't actually connect, even though Ono was able to land the ultimate. The top tower is now exposed as they turn their attention to mid to try and defend. T1's base is beginning to fall. Chậm thôi, chưa gì đâu, chậm thôi. Rồng thứ 6 của ván đấu, một con rồng mà T1 đang bị mở ở mid. Honor chắn được chiều cuối. Rồi xong Faker lùi lại một chút nào nhưng mà rớt tới. Ok, đánh lên, giết Kin. Ok, linh hồn dòng hand game. Kéo Chovy endgame. Một con xe là đủ. 4 sâu hư không? Tôi đang xem cái gì thế này? Tại sao lại phải bắt fan đầu tiên thế? 15 giây. Cây điện phá lính đóng đồng hồ. Nhưng anh ta sẽ chết. Và đợt lính sau thì T1 vẫn có thể end được. 15 giây đến từ Pay. Len cũng sẽ phá lính. Len cũng sẽ chết. Tele giữ lính. T1 vào chung kết. Let's go. Mưa nào mà không tạnh. Let's go.